Xin chào các bạn, chào mừng đến với kênh Thích Bóng Bàn. Hôm nay, video này sẽ nói về kỹ thuật cắt bóng. Trước tiên hãy nói về nguyên lý cơ bản của cắt bóng. Các kỹ thuật như công bóng, giật bóng, thường là động tác hướng lên và ra trước, để tạo xoáy lên. Còn cắt bóng sang thường dùng để tạo xoáy xuống. Vì vậy động tác ngược lại hoàn toàn với công bóng và giật bóng. Hướng phát lực tổng thể của nó là hướng xuống và ra trước. Vì vậy nguyên lý cơ bản của cắt bóng là góc vợt và hướng phát lực. Góc vợt tức là chúng ta để dọc vợt để cắt, hay là để vợt mở để cắt. Khi bóng sang xoáy nhiều, thì chúng ta có thể chọn cách để vợt mở để cắt vào phần đáy của bóng, tiếp xúc với đáy bóng. Khi bóng sang xoáy ít, chúng ta có thể để vợt đứng để cắt, cần tiếp xúc vào phần sau giữa hoặc phần giữa của bóng. Tiếp theo sẽ thực hiện minh họa. Đây là minh họa cho trường hợp bóng xoáy nhiều. Chúng ta thường để mặt vợt khá bằng. Sau đó tiếp xúc vào phần đáy bóng một chút, sau đó cắt nhiều về phía trước. Hướng phát lực ra trước, mặt vợt mở. Dùng cho trường hợp bóng xoáy nhiều. Đây là minh họa cho trường hợp bóng không xoáy nhiều. Chúng ta thường chọn là để mặt vợt đứng hơn và hướng phát lực tổng thể xuống nhiều hơn một chút. Mặt vợt đứng hơn và hướng phát lực tổng thể hướng xuống. Vì vậy mặt vợt và hướng phát lực, cả hai đều phải điều chỉnh qua lại lẫn nhau. Cắt bóng bằng tay trái tay cũng tương tự. Thông thường, với bóng ít xoáy chúng ta để vợt đứng và cắt xuống. Để vợt đứng, hướng xuống, tiếp xúc vào phần giữa bóng. Để vợt đứng, cắt xuống. Với bóng xoáy nhiều, chúng ta thường để vợt mở hơn một chút. Sau đó hướng ra trước, để vợt mở hơn, tiếp xúc vào đáy bóng và đưa về trước. Thuận tay và trái tay đều cùng một nguyên lý. Thường là để vợt mở một chút, tiếp xúc vào phần dưới của bóng nhiều hơn. Phần dưới đến giữa, nghiêng về phần dưới. Sau đó hướng ra trước, vợt nhất định phải bằng một chút. Tổng kết lại, thông thường khi bóng xoáy nhiều, thì mặt vợt để bằng và phát lực nhiều hơn về phía trước. Tiếp xúc vào phần đáy bóng một chút. Khi bóng không xoáy nhiều, chúng ta thường để mặt vợt đứng hơn. Sau đó tiếp xúc vào phần giữa bóng và cắt xuống. Hướng phát lực xuống dưới sẽ nhiều hơn một chút. Ở đây có hai điểm quan trọng. Đầu tiên, sau khi chúng ta cắt bóng bị lỗi, ưu tiên thay đổi góc vợt chứ không phải hướng phát lực. Chúng ta nhất định phải thay đổi góc vợt trước. Ví dụ như ở của trước, chẳng hạn cắt bị rúc lưới, thì của tiếp theo trước tiên hãy để mặt vợt mở hơn một chút. Hướng phát lực vẫn tiếp tục thực hiện như cũ. Ví dụ như của trước chúng ta cắt bị bay ra ngoài, thì của tiếp theo bắt buộc phải dựng mặt vợt lên một chút. Về cơ bản chỉ cần điều chỉnh góc vợt là được, không cần các bạn thay đổi hướng dùng lực. Bởi vì sự thay đổi góc vợt của bạn chắc chắn sẽ dập theo sự thay đổi về hướng phát lực. Ví dụ như khi bạn để vợt mở hơn, bạn chắc chắn sẽ cắt nhiều hơn về phía trước. Ví dụ như khi bạn để vợt đứng, bạn chắc chắn sẽ cắt nhiều hơn xuống dưới. Vì vậy khi của trước chúng ta bị lỗi, chúng ta ưu tiên thay đổi góc vợt chứ không phải hướng phát lực. Và các bạn tuyệt đối đừng đồng thời thay đổi cả hai thông số này. Ví dụ của trước bạn cắt bị bay ra ngoài, của sau bạn vừa dựng vợt vừa cắt xuống, thì quả bóng đó rất có thể sẽ rúc lưới. Vì vậy các bạn hãy thay đổi từng thông số một. Điều cần thay đổi trước tiên là góc vợt. Góc vợt quan trọng hơn. Thứ hai, tuyệt đối đừng điều chỉnh góc vợt này trong khi đang đánh. Ví dụ khi bạn cảm thấy quả bóng này cắt sẽ bị bay ra ngoài. Ban đầu bạn để vợt mở, bỗng nhiên lại cắt như thế này. Hoặc khi bạn cảm thấy bóng sắp rúc lưới, ban đầu bạn để vợt đứng, rồi bỗng nhiên đưa lên và cắt mạnh xuống. Đừng thay đổi góc vợt trong khi đang đánh. Tiếp theo, thực hiện minh họa lỗi sai. Ví dụ của bóng này bạn cảm thấy sẽ không rúc. Kết quả bạn dùng vợt này và thấy bị rúc lưới. Rồi của tiếp theo, trong khi đang đánh bạn lại đưa vợt lên như thế này. Ban đầu để vợt đứng, rồi bạn nghĩ nó sẽ rúc lưới. Liền trong lúc đánh đưa vợt lên. Chúng ta nhất định phải điều chỉnh trước rồi mới cắt. Điều chỉnh trước rồi mới cắt. Tuyệt đối không được để vợt đứng như thế này rồi. Bạn cảm thấy sắp hỏng chạm lưới liền đưa vợt lên. Hoặc với bóng không quá xoáy, ban đầu bạn nghĩ sẽ rúc lưới. Rồi bạn thấy cắt ngang vợt thì bóng bay ra ngoài. Ở của tiếp theo bạn tuyệt đối đừng đưa vợt lên như thế này. Trong khi đang đánh, tuyệt đối không được thay đổi góc vợt này. Chúng ta nhất định phải điều chỉnh góc vợt xong rồi mới cắt xuống. Tôi cũng biết là Trương Kế Khoa đã nói, muốn cắt nhanh, thường thì ban đầu để vợt mở. Sau đó vào đúng thời điểm bóng chạm thì dựng vợt lên, để tăng tốc độ. Nhưng các bạn nghiệp dư tuyệt đối đừng học theo. Bởi vì đó là kỹ thuật khá cao cấp. Các bạn tuyệt đối đừng học. Đã nói xong nguyên lý, tiếp theo tôi sẽ bắt đầu nói về toàn bộ quá trình cắt bóng.
Trước hết bắt đầu từ bước di chuyển vào vị trí, tức là di chuyển. Chi tiết đầu tiên của di chuyển là bước sang bên trái bằng chân trái. Ở giữa và bên phải thì bước chụp bằng chân phải. Cụ thể nghĩa là thế nào? Đó là khi bóng xuất hiện ở phía này. Ví dụ bóng bay đến theo hướng này, thì chúng ta cơ bản sẽ chọn bước chân trái lên trước, sau đó cắt. Sử dụng bước rộng, đó là bước rộng, đưa chân trái lên, cắt. Khi bóng xăng xuất hiện ở đường biên này và đường biên bên phải này, chúng ta thường làm gì? Bước chụp, đưa chân phải lên và cắt. Bước chụp bằng chân phải và cắt. Thường là một quá trình như vậy. Xin mời xem minh họa. Khi bóng xuất hiện ở bên phải của chúng ta thường làm gì? Bước chụp lên và cắt. Dù khoảng cách của bạn nhỏ đến đâu, ví dụ tôi vẫn đứng đây, bóng ở đây. Bóng dù có gần tôi thế nào, tôi cũng bắt buộc phải bước chụp một bước rất nhỏ. Bạn thấy một bước chụp rất nhỏ. Tại sao phải làm như vậy? Bởi vì khi chúng ta hình thành thói quen bước chụp, chúng ta đứng ở đây, bóng ở đó, chúng ta chắc chắn có thể dùng bước chụp để lên. Nhưng nếu bạn hình thành thói quen bước rộng, dù rằng khi bóng còn gần bạn, bạn có thể bước rộng không lên được để cắt. Nhưng một khi bóng rời xa bạn, khi bạn bước rộng không tới nơi, bạn rất dễ với tay ra. Vì vậy, dù bóng có nhỏ thế nào, chỉ cần đưa chân phải lên thì nhất định phải bước chụp. Dù bạn chỉ bước lên 1mm như tối lúc nãy cũng được. Một bước chụp rất nhỏ 1mm cũng được. Khi bóng xuất hiện ở bên trái của chúng ta, thường chúng ta dùng bước rộng. Dùng bước rộng lên và cắt. Chủ yếu dùng bước rộng lên và cắt. Tôi vừa nói bên phải tại sao phải dùng bước trụ. Bởi vì vị trí đứng của chúng ta thường lệch về đây. Vì vậy phần lớn bóng ở phía đó bên phải là một bước rộng không thể tới được. Vì vậy bắt buộc phải hình thành thói quen bước trụ. Bởi vì bạn bước rộng nhiều quá thì bạn sẽ không trụ bước nữa. Thì bóng ở đây hơi xa một chút, bạn sẽ đều không với tới được. Nhưng bên này thì có thể dùng bước rộng. Bởi vì bước rộng của bạn về cơ bản, có người đứng ở đây, bên này chỉ cần một bước là bước rộng tới nơi, khôi phục lại còn nhanh. Đối với nghiệp dư, tuyệt đối đừng dùng kiểu này để cắt. Hoặc khi bóng ở bên trái, tuyệt đối đừng đưa chân phải lên để cắt như vậy. Như vậy bạn khôi phục lại cơ bản là không kịp, lập tức bị người ta đánh ra góc rộng là bị khóa chết. Vì vậy bên này có thể lên chân trái. Còn bên này thì bước chụp bằng chân phải. Chi tiết thứ hai của di chuyển là khi bạn bước chân lên, chân nhất định phải đặt ở phía sau bóng. Tuyệt đối đừng để xảy ra tình huống chân bước nhỏ, tay với dài. Hoặc chân bước quá lớn, tay đưa ra nhỏ. Dưới đây sẽ minh họa. Ví dụ khi bóng ở đằng kia, chúng ta tuyệt đối không được để xảy ra cái gọi là chân bước nhỏ tay với dài. Giống như thế này, chân bước rất nhỏ, tay đưa ra rất dài. Bởi vì với không tới mà, chân bước nhỏ quá, tay đưa quá dài. Cũng đừng để xảy ra tình trạng chân bước quá lớn, tay đưa ra quá nhỏ, thì bị kẹt lại. Chân bước quá lớn, tay đưa ra quá nhỏ. Như vậy tức là đã bước quá đà. Loại thứ nhất tức là với không tới, loại thứ hai tức bước quá đà. Vì vậy cả hai loại này đều không được. Chúng ta nên thế nào? Mỗi lần hãy đặt chân ở phía sau bóng. Bất kể bóng ở đâu, chúng ta nên đặt chân ở phía sau bóng. Đặt chân xong ở phía sau bóng mới cắt. Đặt chân vào đúng phía sau bóng rồi mới bắt đầu cắt.